Giới khoa học Trung Quốc nói Mỹ mới là nơi bùng phát trước dịch Covid-19. Nghiên cứu, biến chủng SARS-CoV-2 có thể lây lan trong không khí gấp 100 lần chủng gốc. Liên Hợp Quốc lên án quân đội Myanmar pháo kích và oanh tạc bừa bãi. Taliban nói gì về kho báu vàng lớn bậc nhất thế giới bốc hơi khỏi Afghanistan. 4 đồng minh của ông Trump bị điều tra đặc biệt liên quan vụ 6 tháng 1. FBI chính thức truy nã bạn trai của nữ blogger qua đời bí ẩn. Khoảnh khắc ô tô bị dòng lũ cuốn trôi ở Tây Ban Nha. Tất cả sẽ có trong bản tin đặc biệt cập nhật những tin tức nóng nhất trên kênh FBNC. Một nghiên cứu sắp công bố trên nền tảng của Viện Khoa học Trung Quốc cho rằng Covid-19 có khả năng cao đã lây lan ở Mỹ vào tháng 9 năm 2019. Bài viết này chưa được giới khoa học đánh giá chéo. Trong đó, các tác giả sử dụng dữ liệu do chính phủ Mỹ công bố về các trường hợp xuất hiện triệu chứng, các ca xét nghiệm và số liệu tử vong vì Covid-19 từ tháng 3 năm 2020. Sau đó, nhóm tác giả Trung Quốc xây dựng công thức để suy luận rằng Covid-19 đã bùng phát ở Mỹ vào mùa thu cách đây 2 năm. Theo bài viết đăng tải trên trang web China 14, nhóm tác giả tuyên bố có tới 50% khả năng ca nhiễm Covid-19 đầu tiên xuất hiện ở Mỹ từ tháng 8 đến tháng 10 năm 2019, sớm hơn số liệu công bố chính thức. Tuy nhiên, các tác giả lại vô tình hay cố ý quên mất điều quan trọng, đó là những ca bệnh công bố sớm ở Mỹ đều có nguồn gốc từ châu Âu và châu Á. Một chuyên gia y tế công cộng nói với báo South China Morning Post rằng, bản phân tích của Trung Quốc có chất lượng tệ hại. Tôi nghi ngờ bất kỳ tạp chí khoa học quốc tế nào lại muốn đăng tải bài viết này. Việc phân tích số ca dương tính nên xét đến quá trình xét nghiệm được tiến hành như thế nào khi dịch mới bùng phát. Hầu hết các quốc gia tập trung xét nghiệm du khách từ Trung Quốc hơn là người dân địa phương. Vì vậy, số liệu ban đầu không có ý nghĩa phản ánh sự lây nhiễm ở địa phương. Trung Quốc báo cáo ca nhiễm Covid-19 đầu tiên vào tháng 12 năm 2019, còn Mỹ ghi nhận ca đầu tiên vào ngày 20 tháng 1 là một người từng có lịch sử di chuyển tới Vũ Hán. Bài nghiên cứu mới của Trung Quốc được công bố giữa bối cảnh Washington đang mạnh mẽ chỉ trích Bắc Kinh che giấu dữ liệu thô vào giai đoạn mới bùng phát dịch. Phương Tây và Tổ chức Y tế Thế giới WHO cũng đề nghị thực hiện thêm một cuộc điều tra chuyên sâu về nguồn gốc Covid-19 ở Trung Quốc. Thế nhưng Bắc Kinh đã tức giận và đóng sầm mọi cánh cửa. Đại dịch Covid-19 vẫn còn tồn tại rất nhiều bí ẩn mà khoa học vẫn đang tìm cách giải mã. Một nghiên cứu mới đây nói rằng biến chủng của virus dường như có khả năng lây nhiễm trong không khí mạnh mẽ hơn chủng gốc. Cụ thể, nhóm nghiên cứu phát hiện bệnh nhân mắc chủng Delta là biến thể chiếm ưu thế vào thời điểm thực hiện nghiên cứu, có thể làm lây lan virus trong không khí nhiều hơn từ 43 đến 100 lần so với F0 mắc chủng gốc. Một trong những nguyên nhân có thể là vì bệnh nhân nhiễm Delta vốn dĩ đã có tải lượng virus cao hơn trong dịch mũi và dịch hầu họng. Mặt khác, trong bản báo cáo được công bố trên ấn phẩm bệnh truyền nhiễm lâm sàng, đồng tác giả Don Milton từ trường y thuộc Đại học Maryland cho rằng chúng ta hiện đã biết đến chủng Delta thậm chí còn lây nhiễm nhanh hơn Alpha. Nghiên cứu của chúng tôi cho thấy các biến chủng ngày càng trở nên dễ lây lan hơn trong không khí. Vì vậy, chúng ta cần được cung cấp hệ thống không khí tốt hơn, nên đeo loại khẩu trang vừa vặn hơn và thêm vào đó, hãy tiêm vaccine để chặn đà lây nhiễm của virus. Cao ủy Nhân quyền Liên Hợp Quốc hôm thứ Năm cảnh báo thảm họa nhân đạo ở Myanmar có nguy cơ diễn biến trầm trọng dưới sự cai trị của chính quyền quân sự và quốc tế phải can thiệp vào khủng hoảng này, phải ngăn chặn giao tranh giữa quân đội với các nhóm vũ trang địa phương trước khi quá muộn. Gần đây, sau lời kêu gọi tổng nổi dậy của phe đối lập, nhiều cuộc giao tranh bùng nổ ác liệt khiến hàng vạn người chạy nạn sang Ấn Độ. Hôm thứ Năm, nhiều vụ nổ đã diễn ra liên tiếp tại 5 khu vực khác nhau trên cả nước, dẫn tới thương vong. Các nước phương Tây đã chỉ trích chính quyền quân sự Myanmar và ban hành nhiều lệnh trừng phạt. Nhưng theo Reuters, các quan điểm cứng rắn trên trường quốc tế đang kêu gọi hành động mạnh mẽ hơn, chẳng hạn như cấm vận vũ khí đối với bộ máy cầm quyền của Tổng thống Min Aung Hlaing. Liên quan tin đồn kho báu Bakhtian bị tuồn lậu ra khỏi Afghanistan, Bộ Thông tin và Văn hóa của chính phủ tạm quyền Taliban vào hôm thứ Tư phủ nhận điều này. Tolo News dẫn lời Hamdullah Wasiq, phó ban văn hóa của Taliban cho biết kho báu Bakhtian đang nằm dưới sự kiểm soát và bảo vệ của chính phủ. Mọi người không cần lo lắng. Kho báu Bakhtian là tài sản văn hóa có giá trị hàng đầu Afghanistan,
được đưa tới dinh tổng thống trong chính quyền cũ vào tháng 2 năm nay, sau đó được trưng bày cho công chúng. Các nhà khảo cổ Afghanistan cho biết kho báu này có ý nghĩa lịch sử to lớn. Chuyên gia Hafiz Latifi nói rằng, về mặt tinh thần, kho báu lưu trữ giá trị lịch sử và văn hóa của đất nước chúng ta. Kho báu Batrian được xem là một trong những bộ sưu tập bằng vàng lớn nhất thế giới, được khám phá cách đây khoảng 4 thập kỷ ở khu vực Tela Tapa, thuộc tỉnh Jordan, phía bắc Afghanistan. Bộ sưu tập gồm trang sức và tác chế bằng vàng, thuộc về một khu lăng tẩm hoàng gia thời cổ đại, cụ thể là 7 di hài được tìm thấy với hàng ngàn thỏi vàng. Bộ sưu tập từng được trưng bày với hơn 21.000 tác phẩm chế tác bằng vàng. Chuyên gia cho rằng kho báu bắt nguồn từ vương triều Khorasan ở vùng lãnh thổ Bakhtian vào đầu thế kỷ thứ nhất. Sau khi Taliban kiểm soát Afghanistan, một số chuyên gia khảo cổ rất e ngại lực lượng Hồi giáo sẽ hủy hoại hoặc tuồn số vàng ra nước ngoài để phục vụ mục đích riêng. Theo trang Life Science, dẫn một số nguồn tin cho biết kho báu hiện đã mất khỏi dinh tổng thống và Taliban đang truy lùng nó. Tóm lại, dù Taliban khẳng định đang bảo vệ kho báu vàng lớn bậc nhất thế giới, nhưng truyền thông quốc tế tỏ ra nghi ngờ việc này. Ủy ban điều tra đặc biệt của Quốc hội Mỹ về vụ náo loạn đồi Capitol 6 tháng 1 mới đây vừa gửi trác triệu tập 4 đồng minh thân cận của cựu Tổng thống Donald Trump, yêu cầu họ nộp hồ sơ và ra điều trần. 4 người này bao gồm cựu chánh văn phòng Nhà Trắng Mark Meadows, cựu quan chức truyền thông Dan Scavino, cựu nhân viên Bộ Quốc phòng Scott Pater và cựu cố vấn cho ông Trump là Steve Bannon. Đây là lần triệu tập đầu tiên của Ủy ban điều tra vào sáng thứ Năm. Một thành viên ủy ban này, nghị sĩ Cộng hòa Adam Schiff, bang California cảnh báo nếu 4 cựu quan chức không ra làm chứng, họ có thể bị buộc tội coi thường điều tra. Liên quan đến vụ ngày 6 tháng 1, cựu quan chức truyền thông Scavino được cho là nắm giữ nhiều thông tin quan trọng, trong khi đó cựu chánh án văn phòng Meadows đã tham gia vào nỗ lực đảo ngược kết quả bầu cử, lẫn các kế hoạch truyền thông của ông Trump trong ngày tòa nhà Quốc hội bị tấn công. Tương tự, 2 đồng minh còn lại cũng đã biết trước được thông tin đám đông biểu tình sẽ xâm chiếm Điện Capitol. 4 người họ phải nộp hồ sơ trước ngày 7 tháng 10, sau đó ra điều trần vào ngày 14 và 15 tháng 10. Brian Laundrie, 23 tuổi, hôn phu của nạn nhân Gabby Petito, trong vụ án chấn động nước Mỹ đã bị FBI tìm kiếm gần một tuần nay để phục vụ điều tra. Đến hôm 23 tháng 9, người đàn ông chính thức bị cáo buộc sử dụng thẻ ngân hàng của hôn thê quá cố. Do đó, một tòa án quận ở bang Wyoming đã ban hành lệnh truy nã Laundrie trên toàn quốc. Hiện người này không bị cáo buộc sát nhân vì việc điều tra vẫn đang tiến hành. Đặc vụ FBI Michael Snyder ở Denver cho biết, lệnh truy nã mới đây sẽ cho phép FBI và các cơ quan chức năng trên khắp nước Mỹ có thể tiếp tục điều tra những chi tiết và hoàn cảnh dẫn đến vụ sát hại cô Petito. Chúng tôi kêu gọi ai biết tung tích của ông Laundrie hãy liên hệ với FBI. Vụ án bí ẩn gây xôn xao dư luận Mỹ bắt đầu từ lúc cặp đôi du lịch xuyên qua các bang miền Tây và đăng tải chi tiết hành trình trên mạng xã hội. Tuy nhiên, vào hôm 11 tháng này, gia đình báo cáo Petito mất tích, còn hôn phu Laundrie đã trở về nhà bố mẹ ở Florida được khoảng 10 ngày. Sau đó, thi thể của nữ blogger Petito được phát hiện ở khu cắm trại hẻo lánh trong vườn quốc miền Tây bang Wyoming. Nạn nhân bị sát hại, nhưng giới chức chưa công bố nguyên nhân tử vong cụ thể. Hiện cảnh sát và FBI phối hợp triển khai nhóm thợ lặn, trực thăng và chó nghiệp vụ để tìm kiếm Laundrie ở vùng hoang dã thuộc khu bảo tồn Canton. Gia đình cho biết nghi phạm lên kế hoạch thám hiểm vùng đầm lầy này. Dù cho đài Fox chưa bình luận, y có thể đã cung cấp thông tin giả và đang lẩn nấp bất kỳ đâu trên nước Mỹ. Khu bảo tồn Canton có địa hình phức tạp, đường mòn uốn lượn hàng trăm cây số và có nhiều khu vực đầm lầy dày đặc cá sấu. Những cột khói và tàn tro dày đặc vẫn bao phủ đảo La Palma khi núi lửa phun trào gần một tuần nay, khiến cho các chuyến bay đi và đến đều bị trì hoãn ngày 23 tháng 9. Sân bay vẫn mở cửa, nhưng giới chức khuyến cáo phi công tránh xa khu vực núi lửa phun trào. Theo Reuters, nhiều hành khách đang muốn rời khỏi hòn đảo của Tây Ban Nha đã hồi hộp nhìn lên màn hình điện tử, hy vọng có thể nhìn thấy giờ cất cánh của những chuyến bay cuối cùng trước khi lệnh đình chỉ bay có hiệu lực. Mặt khác, giới chức đã thiết lập 2 vùng hạn chế bay, nhưng nhìn chung không ảnh hưởng đến hoạt động hàng không thương mại. Đáng chú ý, theo dịch vụ giám sát khí quyển Copernicus của Liên minh châu Âu, gió mạnh có thể thổi tro bụi bay về phía đông, tràn tới phần còn lại của quần đảo Canary, thậm chí lan sang đến bán đảo Iberia và Địa Trung Hải. Giới chức địa phương khuyến nghị người dân rửa sạch thức ăn và quần áo để tránh hấp thụ tàn tro độc hại. Trước đó, vào ngày 22 tháng 9, dung nham chảy từ núi lửa tràn xuống vùng dân cư đã thiêu rụi hơn 150 ngôi nhà và trường học. Các vườn chuối được trồng để xuất khẩu cũng đã bị tổn thất nặng nề, hơn 6.000 người đã sơ tán.
Video lan truyền trên mạng Twitter hôm 23 tháng 9 cho thấy khoảnh khắc ô tô bị dòng lũ dữ cuốn trôi ở thị trấn Almendralejo ở miền Tây Nam Tây Ban Nha. Khu vực nói trên xảy ra mưa lũ nghiêm trọng, giới chức cảnh báo lũ khẩn cấp, nhiều mảnh vỡ và thùng rác đã bị lũ cuốn trôi trên đường phố. Đợt mưa lũ này do ảnh hưởng của bão nhiệt đới, trường học không đóng cửa nhưng thay đổi giờ học linh hoạt. Đến hết tuần trước, Mỹ ghi nhận cứ mỗi 10.000 chuyến bay thì có 6 hành khách bất trị. Con số này giảm một nửa so với hồi đầu năm. FAA cho rằng các sự cố là một trong những yếu tố đe dọa an toàn hàng không. Tình trạng hành khách nổi loạn bắt đầu tăng khi nhiều hãng bay quy định đeo khẩu trang. Hàng trăm hành khách đã bị cấm bay. Một số người bị phạt tiền tới 9.000 đô la do làm trái quy định khẩu trang. Các tiếp viên hàng không là những người lãnh đủ cơn nóng giận của khách hàng. Vì vậy, một số hãng bay thậm chí đã ngừng phục vụ đồ uống có cồn như một số giải pháp phòng ngừa. Đồng thời, các nghị sĩ Mỹ cũng lên kế hoạch yêu cầu Bộ Tư pháp khởi tố những hành khách bạo lực. Một phiên tòa gia đình ở Tel Aviv vào hôm thứ Năm tiến hành xét xử đầu tiên trong vụ việc giành quyền nuôi dưỡng bé trai 6 tuổi là người duy nhất sống sót trong thảm kịch rơi khép treo ở Ý. Cậu bé được bà mình đưa về Israel chăm sóc mà không có sự cho phép của những người thân khác ở Ý. Cậu bé Ethan Piran mất bố mẹ và em trai trong vụ tai nạn thảm khốc hồi tháng 5, khiến tổng cộng 13 người tử nạn. Sau đó, cậu bé được chuyển đến sống với dì ruột ở Ý. Tuy nhiên, người bà đã đưa cháu trai trở về Israel. Hiện giờ, các thành viên gia đình ở hai quốc gia đang lao vào cuộc chiến pháp lý để giành quyền nuôi dưỡng cháu bé mồ côi. Luật sư hai bên cho rằng tình trạng sức khỏe, thể chất và tinh thần của đứa bé là quan trọng nhất. Cậu bé ra tòa vào hôm qua nhưng không tiếp xúc với báo chí. Nam tài tử Daniel Craig được phong làm chỉ huy danh dự của lực lượng Hải quân Hoàng gia Anh vào hôm 22 tháng 9, có cùng cấp bậc với vai diễn James Bond, nổi tiếng trên toàn thế giới của Anh. Hình ảnh được Hải quân Hoàng gia Anh công bố hôm 23 tháng 9 cho thấy Craig mặc trang phục lính Hải quân và tạo dáng trước các địa điểm nổi tiếng ở London, bên cạnh đệ nhất đô đốc Hải quân Tony Radakin. Việc bổ nhiệm Craig với vai diễn James Bond trong loạt phim cùng tên là cách Hải quân Anh trân trọng sự đóng góp của nam tài tử đối với hình ảnh của các lực lượng vũ trang. Craig cho biết, tôi cảm thấy vô cùng vinh dự khi được trở thành chỉ huy danh dự. Phim bom tấn James Bond tiếp theo sẽ chứng kiến sự góp mặt lần cuối của Craig, nam tài tử hóa thân vào điệp viên lạnh lùng và cực ngầu của xứ sở sương mù trong tác phẩm được mong đợi No Time to Die. Phim được dự kiến sắp ra mắt vào ngày 28 tháng 9. Trong một nhà hàng thịt nướng ở Tokyo, các thực khách được phục vụ bởi toàn bộ nhân viên robot. Đó là biện pháp mới của nhà hàng Nhật khi chính phủ ban hành quy định hạn chế chống Covid-19, yêu cầu cấm bán rượu và giảm giờ mở cửa. Các nhà hàng giảm doanh thu đến hơn 80% và phải sử dụng lao động robot để tiết kiệm chi phí, giúp họ cầm cự qua giai đoạn khó khăn. Dịch bệnh khiến thị trường quán rượu Izakaya sụt giảm mạnh so với ước đoán của chúng tôi, trích lời chủ nhà hàng tên Miki Watanabe chia sẻ với Reuters. Watanabe nói thêm, tân thủ tướng Nhật Bản cần hành động mạnh mẽ hơn để giúp đỡ lĩnh vực kinh doanh nhà hàng khách sạn. Watanabe cho rằng, nếu còn duy trì tình trạng khẩn cấp, chính phủ nên có chính sách giúp đỡ hộ kinh doanh vượt qua vấn đề ế ẩm, nên có bồi thường cho những ngành kinh doanh bị đình trệ. Watanabe dự kiến đến tháng 4 năm sau sẽ thay thế nhân viên bằng robot tại 40% trong số hơn 300 chi nhánh của nhà hàng. Chúng tôi sẽ cập nhật những sự kiện quốc tế mới nhất trong bản tin nóng phát sóng vào lúc 15:30 hàng ngày trên kênh FBNC. Xin mời quý vị đón xem.